Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 34, sau khi đám người Lê Lâm trở về, bọn họ đã lập tức báo tin cho Hàn Dịch Thủy biết tin tức về Hàn Phi Vũ. Lúc này, ngay khi Hàn Dịch Thủy biết tin Diệp Phàm là người lấy mạng cháu mình, lão ta vô cùng giận dữ, ánh mắt tràn đầy sát khí. Ngay lập tức, lão ta liền phóng người lên không trung, tiến vào sâu trong rừng tìm Diệp Phàm để trả thù cho cháu mình. Thế nhưng, ngay khi Hàn Dịch Thủy tới nơi, Diệp Phàm vẫn đang ung dung ngồi trên một cành cây, ánh mắt vô cùng lạnh nhạt. Thấy vậy, Hàn Dịch Thủy đã liền hướng về Diệp Phàm và cùng nam nhân kia đấu khẩu một trận quyết liệt. Tiếp theo, ngay khi cuộc đấu võ mồm chấm dứt, Diệp Phàm đã ngay lập tức lao về phía trước tấn công về phía Hàn Dịch Thủy. Trong khoảnh khắc khi nắm đấm của Diệp Phàm gần tới người, lão gia hỏa kia đã ngay lập tức dùng ra màn chắn đón đỡ. Bởi vậy, khi Diệp Phàm vừa đấm vào, anh ấy đã liền bị màn chắn đấm bay ngược lại. Chưa kịp ổn định lại thân hình, anh ấy đã liền bị công kích lao tới. Từ trên trời cao, một chiếc cột đã liền đập thẳng xuống người. Thấy vậy, Diệp Phàm lấy cứng đối cứng, nắm đấm trên tay trực tiếp đập nát cây cột kia. Cứ thế, cây cột vỡ nát, Diệp Phàm lao tới người Hàn Dịch Thủy và cùng lão ta so quyền. Tốc độ của hai người là vô cùng kinh khủng. Sau một hồi, thân thể Hàn Dịch Thủy phóng lên trời cao, lấy hắn ta làm trung tâm, một luồng ánh sáng mang theo pháp trận mạnh mẽ tỏa ra. Khi hắn phát động công kích, hàng ngàn mũi kiếm liền đánh về phía Diệp Phàm. Bởi vậy, Diệp Phàm phải lập tức dùng ra lá chắn phòng ngự chống đỡ. Thế nhưng, anh ấy cũng không chịu được lâu, rất nhanh, lá chắn kia đã tan vỡ, Diệp Phàm bị chấn bay ngược về phía sau hàng chục mét. Tuy nhiên, chân đạp hư không, rất nhanh xoay người, anh ấy đã liền lao về phía Hàn Dịch Thủy và tung quyền vào người hắn. Đón nhận một đòn đó, Hàn Dịch Thủy liền bắn ngược về phía sau. Nhưng cơ hội này, Diệp Phàm áp sát liên tiếp tung quyền vào người đối thủ. Khoảnh khắc đó, đón nhận liên tiếp công kích đánh vào người, Hàn Dịch Thủy đã bị thương nặng, thân thể bắn mạnh xuống mặt đất. Lúc này, hắn ta đã tức giận không thể nói thành lời. Ngay lập tức, tiểu thuẫn màu xanh xoay tròn, nó cũng liền phóng về phía Diệp Phàm. Nhìn công kích lao tới, Diệp Phàm nhanh chóng lấy ra một chiếc lư đỉnh màu vàng đón đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ bạo phát. Sau đó, thân thể Diệp Phàm vọt lên, điều khiển lư đỉnh, anh ấy liền phóng thẳng nó về phía Hàn Dịch Thủy công kích. Trong khoảnh khắc lư đỉnh gần tới, một chiếc chuông cổ lập tức hóa lớn, sau đó bao trùm thân thể Hàn Dịch Thủy lại bên trong. Khoảnh khắc hai bên va chạm, một trận rung động mãnh liệt tỏa ra khắp nơi này. Giờ đây, Hàn Dịch Thủy đã rất tức giận. Ngay lập tức, lấy hắn làm trung tâm, phù văn tỏa ra, hàng chục mũi kiếm đã lần thứ hai hướng về phía Diệp Phàm đánh tới. Thế vậy, Diệp Phàm thân hình cấp tốc xoay chuyển, anh ấy cũng nhanh chóng tránh né những mũi kiếm kia, cuối cùng là đánh văng nó đi. Sau đó, lấy ra cờ phong vân kết hợp cùng tử đồng bát quái kính, Diệp Phàm bàn tay huyễn hóa, ngay lập tức hai kiện pháp khí tỏa ra sức mạnh kinh người, liền phóng tới người Hàn Dịch Thủy. Trong khoảnh khắc tia sét đánh trúng, lão gia hỏa kia đã dùng ra phòng ngự để đón đỡ. Đáng tiếc, như vậy là không đủ, thân thể hắn ta cứ thế nổ tung giữa không trung, huyết hoa bắn tung tóe tản mát trên bầu trời, cuộc đời hắn cứ thế kết thúc. Nhìn đối thủ tan biến, Diệp Phàm đáp xuống đất, khí thế cường đại dần dần biến mất, thần huy lấp lánh nội liễm vào bên trong cơ thể. Đi được một đoạn thời gian, Diệp Phàm trong lúc đang suy nghĩ về đạo, anh ấy đột nhiên cảm thấy mình nên tu luyện thái cực. Bởi vậy rất nhanh, bàn tay chậm rãi đánh ra, hai chân chậm rãi di chuyển theo thái cực quyền, Diệp Phàm từ từ cảm ngộ đạo pháp. Nhất thời, theo sự chuyển động của Diệp Phàm, bên trong rừng cây, ngay cả những chiếc lá cũng theo dòng chuyển động đó mà di chuyển. Cảm nhận đạo thái cực có sự nhảy vọt, Diệp Phàm ánh mắt rạng rỡ vô cùng. Sau đó, khi tu luyện xong, anh ấy liền hướng về phương xa bay đi. Thời gian trôi qua, Diệp Phàm lúc này đã xuất hiện ở tại một quán trọ nhỏ. Ngay lập tức, anh ấy liền gọi đồ ăn và nước uống cho mình. Thế nhưng, trong quán trọ nhỏ lúc này còn có một nhân vật nữa, đó chính là cái tên Đoạn Đức béo ú đang say sưa tìm tòi thứ gì đó. Phía xa, Diệp Phàm vừa ngồi xuống thì anh ấy mới phát hiện ra trước mắt mình là tên đạo sĩ béo ú mình gặp ở phần mộ yêu đế. Lúc này, Diệp Phàm chăm chú quan sát, còn tên Đoạn Đức, sau khi dùng cơm xong, hắn ta liền giả vờ say sưa, sau đó loạn choạng bỏ đi. Bởi vậy, Diệp Phàm cũng liền bám theo. Đến đây thì hết tập 35 Giả Thiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.